sử dụng cái máy cắt kính tự động. Mình bật nguồn, có đèn sáng lên này. Đây, thì mình cắt ngang cắt dọc đều được nhé. Cái này sẽ bố trí lên đây. Thì mình sẽ cắt dọc trước. Đây, điều chỉnh tăng giảm độ nhanh chậm của lưỡi cắt này. Sau khi mình đã chỉnh các cái vị trí này ok thì mình sẽ trượt theo chiều của nó, tăng cho nó chuẩn, hạ xuống. Cái này là chỉnh ra vào theo chiều này, cái này chỉnh cao thấp. Ở đây cái núm vận này có thể chỉnh lên hạ nhanh của cái lưỡi cắt. Căn làm sao nó không vào cái viền của màn là ok. Thì sau khi cắt xong thì nó kết rất là dễ. Chỉnh độ nghiêng của nó đây. Ví dụ như cảm thấy nó chưa được thẳng thì sẽ lại chỉnh. Đây. Sau khi cắt thì anh em cậy nó ra, rút tiếp này. Phần nào chưa ok thì sẽ cắt thêm. Này, sẽ rỗng ra này. Đây mình nhỏ thêm một ít nước nữa vào là mình cậy ra nó cũng dễ hơn. Tại vì nó đang có cái độ dính với cái tép ở phía dưới. Đấy, còn cắt dọc thì anh em chỉnh lại cho cái này là cắt ngang để này, lấy tép hai đầu để luồn dây cắt vào dễ. Đây thì cái này nó có cái độ, có cái khe thì nhấc nó lên, đưa nó vào, ấn nó xuống là nó tụt xuống này. Cái này cái nhấc nó lên, đưa nó sang ngang là nó sẽ giữ được. Đây, cái này sẽ chỉnh theo chiều này nhé. Đây, cái này chỉnh nhanh chậm, mình chỉnh nhanh để cách cắt nhanh này.
Mình hạ đến một cái tầm nào đấy rồi thì mình sẽ vặn bằng cái núm kia là nó sẽ xuống từ từ, ăn sâu vào màn hình từ từ. Tiếp theo là quay. Con này chưa đã bị cắt vào phim màu rồi. Đang quay. Cái này là giúp cho anh em cắt nó sẽ không bị vặn vào màn hình, độ lông sâu nó xuống từ từ và anh em cảm nhận không bị ăn xuống xương hoặc là nếu ok thì vặn lên này. Cho một ít nước tách vào này, cậy nó ra rất là nhẹ nhàng. Thẳng tưng luôn. Đốt luôn được tép ra này, luồn dây và nó sẽ dễ hơn, nó không bị mắc. Xong là sau đó là mình nhấc màng loa ra cũng được luôn này. Đây, bỏ màng loa luôn là dây nó sẽ không bị vướng trong quá trình cắt. Đấy. Chiều này thì cũng tương tự thôi. Đấy nhá. Thì đây này, mình giới thiệu lại chức năng này. Nếu mà để mà cắt chéo ấy, thì nhâng cái này lên này, thì mình sẽ hạ cái này xuống, trượt nó ra, hạ xuống cái này, nhâng cái này lên, nhâng cái này lên, trượt sang bên này là nó sẽ nhô lên để nâng cái này lên. Đây, cái này là nhâng nhanh cao thấp, còn cái này là chỉnh lên xuống chế độ từ từ. Cái này chỉnh ta vào, chỉnh tốc độ quay của motor này. Xong thì nó nút nguồn.